Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và cũng mấy hôm rồi mình không có quay trở lại làm video clip cho các bạn xem. Là bởi vì cái máy tính của mình nó đang bị trưng dụng làm một cái việc khác. Thế thành ra là mình không có điều kiện để có thể làm video clip cho các bạn. Bởi vì nó sẽ bị lag và delay, gây ra một cái trải nghiệm nó không tốt. Cho nên là hy vọng là các bạn vẫn ủng hộ mình nhé. Còn ngày hôm nay thì mình sẽ thông tin đến cho các bạn một trong số những cái tin tức mà trong cái cuộc gặp mặt cộng đồng được nhà phát hành tổ chức ở New York, Mỹ trong thời gian vừa qua. Và chúng ta sẽ cùng xem ở trong cuộc gặp mặt cộng đồng này thì nhà phát hành sẽ đem đến cho chúng ta những cái thay đổi gì mới trong trò chơi game Warpath ở trong tương lai gần sắp tới. Ok. Rồi, chúng ta sẽ có một cái cuộc nói chuyện của Dev. Ở đây thì Dev sẽ chia sẻ những cái dự định, những cái tính năng sẽ phát triển hoặc là sẽ đưa vào trong trò chơi game. Chúng ta sẽ cùng xem những cái này là cái gì nhé. Trước tiên là cái về phần gameplay đi. Đấy. Đầu tiên là nhà phát hành sẽ triển khai cái tính năng là biệt đội đánh thuê. Mình tạm dịch nó là như vậy. Đúng nghĩa là biệt đội đánh thuê thì những cái liên minh đang chơi ở cấp độ Epic 1 hoặc có thể sẽ được áp dụng cho cả Epic 2 nếu như cái tính năng này hoạt động hiệu quả. Thế thì ở Epic 1 những liên minh tham gia vào cấp độ này có thể lựa chọn cái việc tuyển mộ những người chơi đến từ các đấu trường khác, các rank khác để tham gia hỗ trợ họ trong bản đồ Epic. Đây được gọi là một tính năng mới nhằm cứu vãn cái sự hấp dẫn ở trong bản đồ Epic khi mà một số người chơi lại muốn xuống chiến trường thấp hơn để cạnh tranh. Thay vì là cạnh tranh ở cấp độ Epic, nó khiến cho cái chiến trường này bị nhạt dần theo thời gian. Thế nên là nhà phát hành mới đưa ra một cái tính năng này để hy vọng là những người chơi đó vừa có thể cống hiến ở cấp độ rank mà anh ta đang muốn chơi, nhưng cũng có muốn đổi một làn gió mới khi tham gia vào chiến trường Epic những lúc nhàn rỗi. Đây là biệt đội đánh thuê các bạn ạ. Sẽ là tuyển mộ từ khắp các server khác nhau để tham gia vào liên minh và hỗ trợ cho các liên minh này ở cấp độ Epic các bạn nhé. Cụ thể hiện tại sẽ là áp dụng cho cấp độ Epic 1. Ok. Thì quy trình sẽ diễn ra như sau. Đầu tiên là những cái liên minh sẽ được xếp hạng rank để phân phối xem là liên minh nào sẽ tham gia vào cấp độ Epic 1. Cái bước 1 này nó vẫn vậy thôi. Đó, sau khi mà đã lựa chọn được những liên minh mà phải rơi vào cái chiến trường Epic 1 ấy, thì những cái liên minh đó họ sẽ có cơ hội được lựa chọn một trong số các chế độ, một trong số các cái kế hoạch để tuyển mộ những người chơi đến từ các liên minh khác, đến từ các đấu trường khác để tham gia hỗ trợ họ trên cấp độ Epic. Thì mỗi một cái kế hoạch sẽ có một số lượng tuyển mộ người chơi khác nhau, đồng thời là số lượng phần thưởng nhận được của liên minh đó cũng sẽ khác nhau nha. Cái này các bạn sẽ cần phải để ý. Và sau đó thì đến cái bước số 4 là nhà lãnh đạo của các liên minh đó sẽ gửi lời mời đến những người chơi. Và những người chơi đó sẽ có cơ hội là đồng ý tham gia hoặc là không đồng ý tham gia. Và một khi họ sẽ đồng ý tham gia thì sẽ chuyển sang bước số 5 là khi bắt đầu một bản đồ cấp độ 4 thì những người chơi đó cũng sẽ có quyền lên chiến trường Epic để chúng ta chiến đấu, và lúc đó sẽ mang danh là những người chơi thuộc liên minh mà họ đang đầu quân và họ đang cống hiến. Một trong số những cái ý tưởng rất hay phải không các bạn? Đấy. Rồi, ở đây thì sẽ có một vài cái lựa chọn, cái so sánh giữa các lựa chọn mà việc lựa chọn các kế hoạch khác nhau thì sẽ nhận được những cái phần thưởng tương ứng, đồng nghĩa với việc là chúng ta có thể tuyển mộ những người chơi khác nhau. Bởi vì mỗi một cái kế hoạch nó sẽ giới hạn số lượng người và số lượng power tối đa có thể tuyển mộ để hỗ trợ. Cho nên là các nhà lãnh đạo cần phải tính toán cái vấn đề về lựa chọn cái kế hoạch từ đầu nhé. Thì dĩ nhiên là trong cái bảng tuyển mộ những người chơi và lựa chọn các kế hoạch thì họ đã có các hướng dẫn cụ thể rồi. Và nếu như các bạn muốn tìm hiểu chi tiết về cái tính năng lính đánh thuê này thì có thể xem lại video clip mà mình đã làm trước đó cách đây mấy tuần rồi đó.
thì mình sẽ để lại ở phần mô tả để các bạn có thể xem thêm nhá. Rồi, cái thứ hai là trong năm 2026 nhà phát hành sẽ tổ chức một cái giải đấu giữa hai cái máy chủ. Một là máy chủ Global, là cái máy chủ mà chúng ta đang chơi, và cái máy chủ thứ hai là máy chủ nội bộ trong đất nước Trung Quốc. Thì các bạn hình dung là trong cái lãnh thổ Trung Quốc nó hiện đang diễn ra một cái máy chủ tách biệt riêng, nó không có liên quan gì đến máy chủ của chúng ta. Thì đây giống như hai thế giới khác biệt. Thì nhà phát hành mong muốn là trong năm 2026 họ sẽ tạo ra một cái giải đấu cho phép những người chơi thuộc máy chủ Global có thể cạnh tranh với những người chơi trong máy chủ của Trung Quốc. Đấy, đây là hai cái thế giới khác nhau để đối đầu nhau. Thì các bạn có thể tạm hình dung là cái giải đấu này nó sẽ giống như Marvel đấu với lại DC ở trong cái giải ngân hà các siêu anh hùng ấy. Đó, thì xem là ai sẽ là người chiến thắng. Và ở đây chúng ta sẽ có hai giải đấu. Một là giải đấu bá quyền dựa trên dành cho các đơn vị mặt đất, và bá quyền dành cho các đơn vị hải quân các bạn nhá. Đấy. Thế thì thể thức thi đấu sẽ là bo ba, tức là những liên minh đội nào sẽ giành chiến thắng 2 trận thì sẽ được là coi là chiến thắng chung cuộc. Ở đây thì để đảm bảo công bằng cho hai đội tham gia thì tất cả những người chơi trong hai đội này sẽ sử dụng những cái tài khoản mặc định do nhà sản xuất cung cấp. Ở tài khoản mặc định đó thì hầu hết tất cả đều giống nhau, không có bất cứ một ai hơn ai cả. Và những người chơi được mời thì sẽ có quyền tham gia vào các đội tương ứng. Và do tài khoản bằng nhau hết về mặt tất cả, cho nên lúc này sẽ thể hiện tính chiến thuật. Và dĩ nhiên để diễn ra cái giải đấu này nó suôn sẻ thì nhà phát hành cũng cung cấp cho cả hai đội một khoảng thời gian để làm quen với trận đấu, làm quen với các loại tài khoản và bố trí hoặc là tập luyện trước các cái phần chiến thuật để có thể giành được chiến thắng tốt nhất trong cái trận chung kết này. Và ở đây nó sẽ có hai cái kết quả. Một là lấy kết quả của các giải đấu về các đơn vị lục quân cộng với không quân. Sau đó là giải đấu của các đơn vị hải quân giống như chúng ta vẫn đang chơi thôi. Ok, thì cái thời gian chính thức để tổ chức cái giải đấu này thì có lẽ là sẽ phải đợi thêm thời gian về sau để nhà phát hành có thể sắp xếp thêm thời gian. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy là cuộc cạnh tranh giữa hai cái giải ngân hà này cũng xứng đáng để chúng ta theo dõi đó. Có phải không ạ? Rồi, cái thông tin thứ ba mà có lẽ là nhiều người sẽ quan tâm là chúng ta sẽ có hai cái sĩ quan mới trong tương lai gần tới đây. Một là sĩ quan dành cho pháo binh và một là sĩ quan dành cho tàu tên lửa dẫn đường. Thế thì ở đây mình có thể đưa ra một cái dự đoán gần nhất liên quan đến hai cái sĩ quan này. Thì các bạn hãy để ý ở trong quầy rượu, sĩ quan gần đây nhất xuất hiện trong quầy rượu là sĩ quan dành cho các đơn vị không quân. Và trước đó là anh chàng thần sấm im lặng, là các sĩ quan dành cho đơn vị mặt đất. Thế thì bây giờ đến cái sĩ quan tiếp theo thì chắc chắn anh chàng tàu tên lửa dẫn đường này chắc chắn sẽ là những sĩ quan của các đơn vị hải quân nhưng nằm ở trong quầy rượu. Bởi vì sĩ quan quầy rượu duy nhất của đơn vị hải quân cũng là sĩ quan có mặt từ khi xuất hiện đơn vị hải quân này. Tức là cái khoảng thời gian nó đã rất là lâu rồi nhá. Thế nên là đây là một thời điểm hợp lý để những người chơi như chúng ta có đầu tư vào hải quân thì có thể lựa chọn anh chàng này. Vì dĩ nhiên thì bộ kỹ năng là mình cũng chưa rõ nó sẽ có những cái kỹ năng gì, nhưng về phong cách thiết kế nó rất giống một anh chàng hải tặc trong bộ phim Cướp biển vùng Caribe. Rồi, sĩ quan thứ hai là sĩ quan pháo binh. Thì ở đây mình cũng có một cái dự đoán để các bạn có thể định lượng và mong chờ này. Thì sĩ quan trong quầy rượu là thần sấm im lặng vừa mới xuất hiện rồi, cho nên nhà phát hành cũng sẽ không thể đưa thêm một sĩ quan quầy rượu khác dành cho pháo để vào đây được. Như vậy thì anh chàng thần sấm im lặng sẽ rất dễ bị lãng quên. Thế nên là cô nàng này sẽ là một nữ sĩ quan miễn phí. Tuy nhiên chúng ta có thể nhìn thấy về quãng thời gian công bố những sĩ quan pháo binh. Thì trước đó chúng ta có gần đây nhất là anh chàng Jasper, chú chim trong lồng, là những sĩ quan chuyên về khả năng tấn công các công trình phòng thủ. Và trước đó nữa là thiên thần thép, là sĩ quan có khả năng phòng thủ căn cứ. Thế thì đây sẽ là một sĩ quan có khả năng chiến đấu ở ngoài chiến trường và thuộc thế hệ thứ 5. Mình dự đoán nó là như vậy. Còn các bạn nghĩ như thế nào về cô nàng này? Một cô nàng
như giống như kiểu secretary nhưng mà lại bỏ nhà ra đi. Nhờ. Giống như lính Mỹ phết, cao bồi miền Tây. Ok, đấy là những cái nhận định của mình. Thì cảm nhận của các bạn như thế nào và dự đoán của các bạn ra làm sao thì hãy để lại ở phần bình luận để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm nhé. Ok, rồi chúng ta sang phần tiếp theo là chúng ta sẽ có một bản đồ mới cấp độ 4 mang danh là Caribbean Sea. Đó, thế thì kết hợp với anh chàng cướp biển này, nó sẽ đi theo với cái chủ đề là cướp biển vùng Caribe. Như vậy là chúng ta sẽ có một bản đồ để thay thế cho cái bản đồ New York vừa mới xuất hiện được có một vài mùa nhưng mà đã kết thúc rồi. Để thay thế vào đó là một cái bản đồ có sự hỗ trợ của cả hải quân nhá. Thế thì việc xuất hiện bản đồ ở vùng Caribe này nó gần sát với cái bản đồ New York các bạn nhìn thấy hiện tại ấy. Cho nên nhà phát hành sẽ lại thay thế cái này. Và cấu trúc của bản đồ các bạn có thể nhìn thấy ở đây, nó có một cái cấu trúc đối lập tương xứng ở tất cả các cạnh và các góc của bản đồ. Nó rất giống với bản đồ của New York các bạn ạ. Tuy nhiên ở trên bản đồ cấp độ 4 này chúng ta sẽ có một vài cái lối chơi nó khác đi so với New York các bạn nhá. Thì mình sẽ không đi sâu vào việc phân tích các đặc điểm đặc thù ở trên bản đồ này, và tên bản đồ này nó là gì đi chăng nữa thì mình cũng không phân tích. Tuy nhiên là chúng ta sẽ gặp lại nhau ở trong một cái video clip nói riêng về cái bản đồ này để các bạn có thể dễ dàng theo dõi hơn nhé. Còn cái hình bên tay phải các bạn đang được nhìn thấy đây là cái phần tòa tháp trung tâm ở bản đồ của chúng ta. Thế thì trung tâm này nó là nằm ở trên đất liền và toàn bộ được nối với nhau như thế này. Nhìn vừa giống Aegean Sea lại vừa giống New York. Cái phần thiết kế này cũng khá là giống đấy. Ok. Rồi, mình cũng không đi phân tích sâu về cái này bởi vì nó liên quan đến khâu thiết kế. Chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau sau ở trong video clip liên quan đến bản đồ cấp độ 4 này nhé. Rồi, ở trong bản đồ cấp độ 4 này chúng ta sẽ có sự trở lại của lực lượng không quân. Cái này thì nếu như ai mà đã là người chơi tham gia vào bản đồ Rome ấy thì chúng ta sẽ thấy cái tính năng này nó sẽ không còn mới nữa. Nhưng những người chơi mới chúng ta chưa được kịp tham gia vào Rome thì đại khái nó sẽ như thế này. Khi tham gia vào bản đồ cấp độ 4 này, nhà phát hành sẽ cho chúng ta mượn các đơn vị không quân khác nhau để chúng ta tham chiến ở trên chiến trường. Thì mỗi một đơn vị không quân này sẽ có một cái đặc tính, đặc điểm, đặc thù riêng để chúng ta có thể chiến đấu. Và trong cái bản đồ nó sẽ có một cái vùng chiến sự trên không để các bạn sử dụng các đơn vị không quân này để chiến đấu, giành giật các điểm số và mang về cho chúng ta, liên minh chúng ta những phần quà. Thì đại khái là chúng ta có thể mượn được những cái đơn vị này. Và mỗi một đơn vị này nó sẽ có cái nhánh cây công nghệ để chúng ta có thể cộng các điểm chỉ số. Một là để gia cường sức mạnh tối đa hoặc là cải thiện khả năng phòng thủ nếu như các bạn muốn. Thế thì cái cây công nghệ này nó cũng giống với cái cây công nghệ của Rome được thiết kế lại. Ở đây thì cả 4 cái đơn vị máy bay, bao gồm 3 đơn vị máy bay của 3 phe và một đơn vị thuần, đặc biệt thuần của các bạn thôi, thì sẽ được cộng các chỉ số. Thì mình cũng chưa rõ là các cái điểm này sẽ cộng những chỉ số nào, thì có lẽ sẽ phải gặp lại các bạn ở cái video clip gần nhất nhá. Thì cái này nó sẽ có một cái vùng riêng để các bạn tham chiến, và lúc đó chúng ta sẽ không có sự có mặt của lực lượng mặt đất cũng như lực lượng hải quân. Các bạn hiểu đơn giản như vậy, chỉ sử dụng không quân thôi. Rồi tiếp theo là liên quan đến cái chế độ chia phe. Đây là bản nháp mà nhà phát hành muốn đưa vào cho chúng ta. Hiện tại họ đưa cái ý tưởng này ở cái buổi gặp mặt cộng đồng ở nước Mỹ đấy. Thì họ đang có một cái ý tưởng này là ở trên bản đồ cấp độ 4 như các bạn đang thấy, thì ngoài cái bản đồ Aegean Sea là được chia phe thành 2 phe, thì những bản đồ cấp độ 4 còn lại nó không có chia phe gì cả. Điều đó có nghĩa rằng là 8 liên minh sẽ phụ thuộc vào khả năng ngoại giao của các nhà lãnh đạo. Cho nên ở một số chiến trường sẽ xuất hiện những cặp đấu 3 đánh 5 hoặc là 6 đánh 2. Nó khiến cho những cái chiến trường đó cảm thấy bị mất cân bằng và cuộc chơi nó sẽ kết thúc sớm. Thế nên là nhà phát hành muốn nhân rộng cái mô hình chia phe này của bản đồ Aegean Sea cho các bản đồ khác. Đấy là chúng ta sẽ được chia thành 2 phe. Và trong khi đó thì những liên minh mạnh nhất sẽ tự động auto được đặt vào
là cái đội lãnh đạo, là cái liên minh lãnh đạo của cái phe đó, và sau đó là những liên minh còn lại sẽ được ghép vào hai cái phe này còn lại. Đấy, kiểu như vậy. Thì với mong muốn là đem đến cho cái bản đồ cấp độ 4 một cái khả năng cân bằng hơn, và từ đó chúng ta sẽ có những kèo đấu hấp dẫn hơn. Đấy, đại khái là như vậy thôi nhá. Và ngoài ra thì nhà phát hành cũng có đề xuất một trong số những phương án thay đổi cái cơ chế ở trong trò chơi game liên quan đến cơ chế đốt cháy các ngôi làng ở trong bản đồ của chúng ta. Thì hiện tại là cái việc đốt cháy các ngôi làng là sẽ phụ thuộc vào việc là chúng ta sẽ phải đốt tất cả các căn cứ thuộc cái phạm vi của ngôi làng đó trước, sau đó chúng ta mới đốt cháy cái ngôi làng. Và trong cái quá trình cháy đấy thì những người chơi của liên minh đó có thể nhảy xuống để chữa cháy, đúng không ạ? Thế thì bây giờ nhà phát hành có thay đổi lại cái cơ chế này dựa trên hai cái đề xuất của họ. Thì cái đề xuất thứ nhất là họ sẽ cho một cái khoảng thời gian được cooldown trước khi bị cháy. Thì đại khái mình cũng chưa rõ là cái việc này nó như thế nào nữa, cho nên là dịch cho các bạn cũng khá là khá là khó hiểu. Cho nên là cái này có lẽ là phải đợi một cái thông tin gần nhất nhà phát hành cung cấp thêm về chi tiết về cái này thì chúng ta sẽ nói được nhiều hơn, hoặc là đợi những cái người tham gia vào cái buổi gặp mặt cộng đồng này họ chia sẻ chi tiết ý tưởng của họ, ý tưởng của dev thì sẽ dễ dàng hơn. Chứ mình nhìn cái slide này mình cũng chưa hiểu nó là cái gì cả, cho nên là mình cũng không đưa ra nhiều cái phần bình luận ở chỗ này các bạn nhé. Ok, rồi tối ưu hóa. Liên quan đến tối ưu hóa thì nhà phát hành có thay đổi về cái chiến dịch bá quyền. Thì hiện tại là mỗi một đội sẽ có quyền là thiết lập số lượng người chơi dự bị để cho phép những người chơi dự bị này có thể thay thế những người chơi chính thức tham gia vào giải đấu bá quyền, để tránh trường hợp là khi chúng ta thiết lập các đội ở trong bá quyền thì có những lần gặp nhau chỉ có một hoặc hai người chơi tham gia thôi. Trong khi đó thì đây là một sự lãng phí rất lớn, và nó khiến cho cái tính năng này nó cảm giác là nhàm chán và không có sự cạnh tranh. Đồng thời là trong cái bá quyền này thì nó sẽ cho phép các cái đội trưởng có thể lựa chọn một cái hệ thống kỹ năng mới cho cái đội của mình, và dựa trên hệ thống kỹ năng này thì có thể cải thiện các cái hiệu ứng có lợi dành cho đội của mình, dành cho các đơn vị lính của mình khi tham gia vào cái bá quyền. Nói chung thì cũng sẽ xem là cái này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào liên quan đến tính chiến thuật của các đội trong bá quyền này. Thì chúng ta sẽ cùng xem ở trong tương lai thì họ sẽ đưa những cái kỹ năng, hệ thống kỹ năng gì vào trong này nhé. Hy vọng là nó không làm quá mất cân bằng của cái cuộc chơi bá quyền. Rồi ở đây thì nhà phát hành có đưa thêm một cái ý tưởng về việc tạo thêm một bản đồ cấp độ 4 dành cho rank vàng 4. Thì cái này nhà phát hành cũng đã có gửi các phần thư trực tiếp cho chúng ta ở trong trò chơi game rồi. Đại khái thì trước đây chúng ta chỉ có vàng 1, vàng 2 và vàng 3. Sau đó là đến bạc 1, bạc 2 và bạc 3. Thì ở các cấp độ này chúng ta sẽ phụ thuộc, sẽ có các cái giới hạn liên quan đến đơn vị lính, cấp sao của đơn vị lính và cấp độ level của các cái lính mà chúng ta dùng tham gia. Thế thì ở bản đồ đối với rank bạc 4 thì nó sẽ có những cái sự thay đổi nhằm tạo thêm một cái rank chiến trường nữa dành cho những cái người chơi mà cảm giác như là ở bạc 1 thì họ đã quá ao trình rồi, nhưng mà lên đến vàng 3 thì họ lại thực sự đuối. Thế thành ra họ tạo thêm một cái vàng 4 để cho các bạn làm bước đệm, làm quen với các cấp độ cao hơn. Mình nghĩ đây là một trong số những cải tiến đáng giá để dành cho chúng ta có thể có cơ hội làm quen đấy chứ nhỉ. Ok, rồi một cái nữa là tiến tới nhà phát hành sẽ bổ sung số lượng lính ở trong các hạm đội hải quân. Những người chơi mà thành lập các hạm đội trước đây chỉ có 6 tàu chiến tham gia thôi, thì bây giờ có thể lên đến 9 cái đơn vị tàu chiến. Cái điều này nó ảnh hưởng đến chiến thuật của trong trò chơi. Nó sẽ khiến cho chúng ta sẽ cần ít những người lãnh đạo các hạm đội hải quân này hơn, đồng nghĩa với việc là các hạm đội nó đông hơn. Thì một khi hạm đội nó đông hơn và với số lượng nhà lãnh đạo, nhà tạo lập các cái hạm đội này vẫn giữ như vậy ấy, thì căn cứ của chúng ta sẽ cảm giác yếu hơn rất nhiều, bởi vì chúng ta sẽ phải đối chọi với nhiều cái đơn vị tàu chiến hơn. Thế nên là tương lai là chúng ta sẽ thấy nó khó khăn hơn để phòng thủ
ở trên biển đấy các bạn ạ. Rồi thì nhà phát hành vẫn mong muốn chúng ta phải đem đơn vị quân đội ra biển để chiến đấu ở ngoài chiến trường thay vì làm các con rùa ở dưới biển các bạn nhé. Đấy, rồi có thêm một cái cải tiến nữa là nhà phát hành sẽ đưa các cái linh kiện của đơn vị vào trong cái sự kiện thợ máy, để cho chúng ta có thể tìm được các cái linh kiện vàng cộng cộng theo thời gian. Thì hiện tại là trong cái sự kiện đó chúng ta cần 250 lượt mở để nhận được một đơn vị, một cái linh kiện vàng cộng cộng của các đơn vị mặt đất hoặc là không quân. Hiện tại thì nó sẽ cho thêm các đơn vị hải quân để các bạn có thể lựa chọn. Đây là một điểm khá là đáng giá đấy các bạn nhỉ. Ngoài ra thì cải tiến về hệ thống chat thì mình cũng đã có một vài cái hình ảnh public trước cho anh em liên quan đến cái khung chat hiện tại. Đó là nhà phát hành sẽ quy hoạch lại cái phần chat này để chúng ta dễ tìm, dễ làm quen và dễ thao tác hơn nữa. Nhưng hy vọng là đừng có bật cái kênh chat này lên thì nó lại gây ra lag, rồi là gây ra đóng băng trò chơi game là được nhỉ. Ok. Rồi đấy, toàn bộ những cái nhà phát hành dự định được đưa vào trong trò chơi game nó chỉ có vậy thôi. Và đây là những cái thông tin mà nhà phát hành có công bố ở trong cái buổi gặp mặt cộng đồng ở New York vừa rồi. Và đây là những cái gì mình biết được. Thì hy vọng là trong tương lai nhà phát hành có thể đưa đến thêm vào trò chơi game Warpath này những cái tính năng hấp dẫn hơn nữa, phải không? Và đồng thời cải tiến được những cái thứ mà còn đang gây ra cái sự khó chịu cho tất cả người chơi như chúng ta. Rồi, video clip của mình cũng đã dài rồi. Nếu như các bạn có nắm được thêm thông tin gì nữa thì hãy để lại phần bình luận để chúng ta cùng nhau biết thêm nhé. Hy vọng là các bạn cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.